chính trong tuần từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 29 tháng 10 năm 2021. Ông Lê Hải Trà, Tổng Giám đốc Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hệ thống giao dịch mới KAX sẽ được áp dụng từ đầu quý 2 năm 2022. Tổng vốn FDI thực hiện 10 tháng ước đạt 15,15 tỷ USD, giảm hơn 4% so với cùng kỳ năm 2020. Đây là tháng thứ 2 liên tiếp vốn FDI thực hiện ghi nhận giảm. Bộ trưởng Hồ Đức Phước cho biết sẽ có gói 10.000 đến 20.000 tỷ hỗ trợ lãi suất cho doanh nghiệp, còn gói kích cầu tổng thể đang được tính toán. CPI tháng 10 giảm 0,2% so với tháng trước, tăng 1,81% so với cùng kỳ năm trước và tăng 1,7% so với đầu năm. Đây là mức tăng CPI rất thấp trong nhiều năm qua. Chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 10 giảm 1,6% so với cùng kỳ năm trước, nhưng vẫn tăng 3,3% sau 10 tháng. Kính chào quý nhà đầu tư, quý vị đang theo dõi bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị thân mến, trong tuần qua có một thông tin rất đáng chú ý, đó là việc Bộ Tài chính đề nghị SCIC thoái vốn khỏi Bảo Việt, Bảo Minh và Nhựa Tiền Phong trước ngày 20 tháng 12. Vậy thì anh Hoàng có cảm thấy động thái này là rất lạ không ạ? Khi mà đưa ra một mốc thời gian gấp gáp như vậy cho việc thoái vốn doanh nghiệp nhà nước ạ? Vâng, thì cá nhân mình cũng nhận thấy đây là một động thái tương đối lạ của Bộ Tài chính. Bởi vì thông thường việc thoái vốn doanh nghiệp nhà nước cần một cái lộ trình kéo dài ít nhất là từ 6 tháng đến 1 năm hoặc thậm chí là hơn. Còn thời điểm từ nay đến ngày 20 tháng 12 thì chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa thôi. Việc ép các doanh nghiệp phải thoái vốn trong một thời gian gấp gáp như vậy thì là một động thái rất là bất thường của Bộ Tài chính. Bởi vì trong quá trình thoái vốn doanh nghiệp nhà nước thông thường các cá nhân liên quan đều rất sợ việc làm mất vốn nhà nước, mà chúng ta hay nói nôm na đó là bán hớ đấy. Dạ vâng. Vậy thì lý do tại sao mà Bộ Tài chính lại yêu cầu 3 doanh nghiệp này thoái vốn trong thời gian ngắn như vậy ạ thưa anh? Theo đánh giá cá nhân của phòng chúng tôi thì lý do chính là bởi vì Bộ Tài chính đang gặp những khó khăn nhất định về ngân sách nhà nước. Ngân sách nhà nước thì đã thâm hụt trong 7 năm liên tiếp, từ năm 2014 đến năm 2020. Sang năm 2021 thì trong 6 tháng đầu năm chúng ta đã có thặng dư ngân sách khoảng tầm 86.600 tỷ. Tuy nhiên thì sang quý 3 thu ngân sách đã giảm 1,4% so với cùng kỳ. Và rất nhiều chi phí phải phát sinh để chống Covid-19. Do đó thì trong quý 3 chúng ta đã tiếp tục thâm hụt khoảng tầm 32.400 tỷ. Ngoài ra thì trong thời gian tới chúng ta cũng cần một nguồn ngân sách rất là lớn để phục hồi kinh tế và giúp các doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch. Mà ngân sách nhà nước thì chủ yếu là đến từ thuế. Mọi người cũng biết là thuế thì là một nguồn thu rất đều đặn. Cũng giống như là bản thân chúng ta đi làm công ăn lương thì mỗi tháng chúng ta có một khoản lương nho nhỏ đâu đó. Do đó thì nếu mà chúng ta cần một cái nguồn tiền lớn trong ngắn hạn để mua nhà hay là mua xe, và trong trường hợp này giống như là nhà nước cần một khoản tiền lớn trong ngắn hạn để hỗ trợ các doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch thì không thể có được, mà nguồn duy nhất chúng ta thường hay có để có được một khoản tiền lớn như vậy thì chỉ có 2 nguồn, đó là đi vay hoặc là bán tài sản. Thì tất nhiên là hiện tại thì chúng ta vẫn có thể đi vay được, bởi vì cái tỷ lệ nợ công trên GDP của chúng ta vẫn còn thấp hơn khá nhiều so với cả mức trần nợ công mà chính phủ quy định. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải làm cả hai việc cùng một lúc, vừa đi vay mà vẫn vừa bán tài sản. Mà tài sản lớn nhất mà nhà nước có thì thường là có 2 loại. Thứ nhất là bán đấu giá quyền sử dụng đất, và thứ hai là bán tài sản hay là gọi là thoái vốn doanh nghiệp nhà nước ấy. Vâng, vậy thì theo anh việc thoái vốn doanh nghiệp nhà nước của chính phủ thì có tạo ra cơ hội đầu tư gì cho các nhà đầu tư không ạ? Vâng, tất nhiên là có rồi ạ. Bởi vì thông thường theo quan sát của chúng tôi, các cái doanh nghiệp thoái vốn thì đều được bán với giá rất là cao. Cũng có nhiều lý do để giải thích cho việc này. Lý do thứ nhất là nếu mà giá thấp thì nhà nước lại không bán. Và lý do thứ hai là thị trường chứng khoán hiện tại cũng đang khá là tốt, cho nên cũng có nhiều kỳ vọng là chúng ta có thể thoái vốn được với giá cao dựa trên tình hình thị trường chứng khoán hiện tại. Và thứ ba là các lô thoái vốn thì thường có tỷ lệ sở hữu rất là lớn. Do đó thì một nhà đầu tư nào đó mà muốn mua một cái lô lớn như vậy thì thường là sẽ phải trả một cái premium rất là cao để kiểm soát doanh nghiệp. Chúng tôi cũng liệt kê ra đây một số doanh nghiệp niêm yết đang nằm trong danh sách thoái vốn của SCIC để nhà đầu tư có thể tham khảo. Thì như mọi người có thể nhìn thấy ở bảng trên thì các doanh nghiệp lớn nằm trong danh sách thoái vốn sẽ là Sabeco, SCG, FPT, VGT, SEA, Nhựa Tiền Phong, BMI, BVH, VOC hoặc là VIW. Vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi ạ. Vậy thì tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, tuần qua có thể nói là tuần bùng nổ của thị trường chứng khoán Việt Nam, khi mà VN Index chỉ giảm nhẹ trong ngày thứ hai đầu tuần.
nhưng đã tăng điểm ở cả 4 ngày còn lại. Đặc biệt là phiên tăng tới 30 điểm trong ngày thứ Tư. Đóng tuần thì VN Index tăng tới 55 điểm, tương đương với mức tăng là 4%. Dòng tiền tuần qua thì lan rộng ở tất cả các nhóm ngành và nhóm cổ phiếu. Thanh khoản toàn thị trường thì tăng 12,7% so với tuần trước đó. Trong đó có rất nhiều nhóm ngành tăng mạnh như là bất động sản, chứng khoán, dược phẩm, hàng tiêu dùng và dầu khí. Nhìn chung thì tuần qua là một tuần đáng chú ý của thị trường. Tuy nhiên thì lại không có nhiều điều để nói. Trong cái giai đoạn đầu của quá trình tăng giá thì thị trường thường chưa có nhiều cái sự phân hóa mà tất cả các nhóm ngành đều tăng điểm với thanh khoản gia tăng. Dạ vâng, vậy thì tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất và tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Vâng, thì trong tuần này mình rất vui mừng để nói là khối ngoại đã mua dòng trở lại sau 11 tuần bán dòng liên tiếp. Mặc dù là giá trị mua dòng cũng rất là nhỏ thôi, chỉ có 15 tỷ thôi. Tuy nhiên thì đây cũng là những tín hiệu tích cực đầu tiên. Các mã được mua nhiều là Hòa Phát, Gas, STB, Masan và CTG. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là Nam Long, VGC, PAN và VRE. Lãi suất và tỷ giá trong tuần qua thì nhìn chung cũng rất là ổn định. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì tăng nhẹ 1 điểm cơ bản lên mức là 0,65%. Còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 2 điểm cơ bản về mức là 0,8% một năm. Tỷ giá không đổi ở mức là 22.625 đồng và 22.855 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ thưa anh? Trong tuần này thì có một thông tin đáng chú ý thôi, đó là về cuộc họp chính sách của Fed vào tháng 11. Đây là cuộc họp rất đáng chú ý của Fed bởi vì nhiều khả năng là Fed sẽ đưa ra những thông báo mang tính chính thức về việc sẽ tăng lãi suất trong thời gian tới. Thực ra thì Fed cũng đã nhiều lần đánh tín hiệu là sẽ tăng lãi suất trong nhiều tháng qua rồi. Tuy nhiên thì với những thông tin về việc tăng giá dầu, giá than và giá điện trong thời gian qua khiến áp lực lạm phát tăng lên trong thời gian tới thì xác suất việc Fed sẽ chính thức tăng lãi suất sau cuộc họp này là khá cao. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng không nghĩ rằng việc Fed tăng lãi suất trong lần này sẽ ảnh hưởng lớn đến thị trường chứng khoán, bởi vì Fed cũng đã đánh tín hiệu về việc tăng lãi suất rất là lâu rồi, và nhà đầu tư thì đa phần cũng đã chuẩn bị sẵn sàng tâm lý cho việc tăng lãi suất lần này của Fed rồi. Vâng, vậy thì trong tuần này anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán không ạ? Vâng, thì trước hết thì trong nhiều tuần qua chúng tôi vẫn luôn nhận định rằng VN Index có thể vượt được vùng kháng cự 1.400 điểm và hiện thì đã vượt rồi. Và trong cái sóng tăng này thì chúng tôi cho rằng VN Index có thể đạt đến vùng khoảng tầm 1.500 điểm. Trước mắt thì ở đó cái đã. Sau đó thì chúng ta chờ đợi phản ứng của thị trường với cái vùng kháng cự rất là mạnh này. Sau đó thì sẽ nhận định tiếp. Còn về ngắn hạn thì VN Index đã tăng điểm khá là mạnh trong 4 phiên liên tiếp rồi. Hiện tại thì đa phần nhà đầu tư đã có lãi rất là lớn và việc bán chốt lãi cũng là điều hoàn toàn bình thường thôi. Chúng tôi cho rằng VN Index có thể điều chỉnh khoảng tầm từ 2 đến 3 phiên tùy theo sức mạnh của thị trường. Ngưỡng hỗ trợ khá tốt cho VN Index hiện tại thì nằm ở vùng khoảng 1.420 điểm, tức là đỉnh cũ hồi tháng 5 của VN Index, và ngưỡng hỗ trợ mạnh hơn nữa thì đang ở vùng 1.400 điểm. Nhà đầu tư có thể canh mua vào tại hai cái ngưỡng hỗ trợ này. Các cổ phiếu mà chúng tôi ưa thích tiếp tục là các cổ phiếu có kỳ vọng lợi nhuận cao trong quý 4 và giá cổ phiếu phải có được sự tích lũy nhất định. Ví dụ như là dòng chứng khoán thì có SSI, HCM, cổ phiếu VND thì cũng tốt, tuy nhiên thì giá đã tăng khá là cao rồi. Các cổ phiếu thép như là Hòa Phát hay Hoa Sen, một số cổ phiếu bất động sản tích lũy tương đối tốt như là AGG hay là CRE, hoặc là các cổ phiếu ngân hàng ví dụ như là CTG, STB, Techcombank, ACB hay là MBB. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.